Philippines loạn ở đây không phải là loạn kiểu đảo chính như Thái Lan, không phải kiểu băng nhóm lừa đảo như ở Campuchia, hay phe phái nội chiến như ở Myanmar, mà loạn ở đây liên quan đến nhiều thứ, từ ma túy, chính trị và sắc tộc rồi đến cả tôn giáo. Ông Rodrigo Duterte, cựu tổng thống Philippines, mới bị bắt. Ông bị bắt vì Tòa hình sự quốc tế ICC cho rằng ông có liên quan đến tội ác chống lại loài người. Cụ thể, khi ông làm tổng thống từ năm 2016 đến 2022, ông phát động một chiến dịch chống ma túy rất mạnh tay, cho phép cảnh sát xử thẳng tay các nghi phạm ma túy mà không cần xét xử. Theo cảnh sát, chiến dịch này khiến hơn 6.000 người thiệt mạng, nhưng các tổ chức nhân quyền nói con số thực tế có thể lên đến hàng chục ngàn người. ICC mở cuộc điều tra vì cho rằng những hành động này vi phạm nghiêm trọng quyền con người, và vì thế họ phát lệnh bắt ông để đưa ra xét xử. Một cựu tổng thống bị một tòa quốc tế bắt trên chính đất nước của ông ta từng là người đứng đầu. Đó là một phần của câu chuyện chính trị và xã hội cũng như tôn giáo cực kỳ phức tạp ở Philippines. Tại sao những chuyện này ở Philippines lại phức tạp, và nó phức tạp đến nhường nào? Thực ra thì mọi vấn đề đều xoay quanh mấy yếu tố, đó là địa lý, con người và tôn giáo. Về mặt địa lý, Philippines là một quốc gia quần đảo nằm ở Đông Nam Á trên Thái Bình Dương, gồm hơn 7.600 hòn đảo, nhưng chỉ có khoảng 2.000 đảo có người sinh sống. Diện tích tổng cộng của họ khoảng 300.000 km2, chia thành 3 vùng chính. Luzon ở phía Bắc. Đảo này thì hay được xuất hiện trong bản tin dự báo thời tiết của Việt Nam vì bão hay đi qua đây. Visayas ở giữa và Mindanao ở phía Nam. Đảo lớn nhất chính là Luzon, nơi có thủ đô Manila. Còn Mindanao thì là vùng đa dạng sắc tộc bậc nhất, nhưng cũng nhiều xung đột bậc nhất. Địa hình của Philippines thì chủ yếu là đồi núi, có rừng rậm và tất nhiên là có rất nhiều đường bờ biển. Một trong những đường bờ biển dài nhất trên thế giới, với chiều dài lên đến hơn 36.000 km, nên tiềm năng du lịch và nghề cá của họ rất là mạnh. Một đặc điểm nữa làm cho địa lý Philippines thêm phần rắc rối và người dân thêm phần đau khổ, đó là họ nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, một vùng mà động đất với núi lửa hoạt động mạnh bậc nhất trên thế giới. Cả nước có hơn 20 núi lửa đang hoạt động. Và năm 1991 xảy ra một vụ phun trào làm cả thế giới phải chấn động, một trong những vụ phun trào lớn nhất trong những thập kỷ trở lại đây. Núi lửa thì đi kèm với động đất xảy ra thường xuyên, có năm vài lần rung chuyển mạnh. Chưa hết, vì nằm ở khu vực nhiệt đới giữa Thái Bình Dương, Philippines còn là điểm hẹn của bão. Trung bình mỗi năm họ hứng tầm 20 cơn bão, từ nhỏ cho đến siêu bão, mà bão nào cũng có thể gây ra lũ lụt, sạt lở đất, làm hàng ngàn người mất nhà mất cửa. Đúng là Philippines bị trời hành, nên kinh tế phát triển khó khăn, nhất là những đảo nhỏ. Vừa xây dựng xong, bão lại quét qua, và thế là lại trắng tay. Tình hình địa lý phức tạp này cũng ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và cách quản lý của đất nước. Đầu tiên là chuyện giao thông và liên kết. Vì đảo nhiều, xa nhau nên vận chuyển hàng hóa, đi lại giữa các vùng rất tốn kém và mất thời gian. Có những đảo nhỏ cả tuần mới có một chuyến thuyền từ đất liền ra, nên dân chúng ở đó gần như bị cô lập. Mà thực ra là từ đảo lớn sang, chứ chỗ nào cũng là đảo mà. Rồi sự phân tán này còn làm tăng tính cục bộ, kiểu mỗi vùng mỗi đảo tự phát triển theo cách riêng của mình, dẫn đến chuyện sắc tộc và văn hóa khác biệt cũng rất lớn. Và đó chính là yếu tố thứ hai khiến cho tình hình ở Philippines lúc nào cũng phức tạp. Philippines có hơn 7.600 hòn đảo, hàng trăm dân tộc khác nhau, rồi tôn giáo thì cũng đa dạng không kém phần, nên chuyện mâu thuẫn là không thể tránh khỏi. Dân số Philippines khoảng hơn 115 triệu người. Và cả nước có tới hơn 175 nhóm dân tộc với hơn 170 ngôn ngữ khác nhau. Từ tiếng Tagalog đến những ngôn ngữ địa phương cho đến cả mấy tiếng của các bộ tộc nhỏ xíu trên núi. Và tiếng Anh là một trong những ngôn ngữ chính thức của Philippines. Mỗi nhóm như vậy lại có văn hóa phong tục riêng. Ví dụ như người ở miền Bắc thì giỏi trồng lúa, người ở miền Trung thì mạnh về nghề biển. Nghe thì có vẻ hấp dẫn, nhưng sự đa dạng này đôi khi cũng gây ra rất nhiều khó khăn cho việc thống nhất đất nước. Hãy thử nghĩ mà xem, cả nước có rất nhiều thứ tiếng, phong tục thì rất là khác nhau, nên để ngồi lại mà đồng lòng làm một cái gì chung cho cả nước thì cũng hơi bị nan giải. Đã thế, từ thời bị Tây Ban Nha và Mỹ đô hộ, ý thức quốc gia của Philippines chưa thực sự mạnh, nên nhiều nhóm dân tộc vẫn còn kiểu sống theo phần ai nấy lo. Rồi đến chuyện tôn giáo nữa. Đây cũng lại là một mảnh ghép phức tạp không kém. Đa số dân Philippines, khoảng hơn 80%, là những người theo Công giáo, do ảnh hưởng từ thời Tây Ban Nha đô hộ hơn 300 năm. Công giáo đã ăn sâu vào đời sống của Philippines, từ lễ hội, đám cưới cho đến cách người ta nghĩ về đạo đức và gia đình. Nhưng chỉ là khoảng 80%, hơn 80%, chứ không phải là mọi người đều theo Công giáo. Ở phía Nam, nhất là khu vực Mindanao, có một cộng đồng Hồi giáo khá đông, gọi là người Moro. Họ chiếm khoảng ước chừng từ 5 đến 10% dân số. Người Moro thì họ có lịch sử, có văn hóa riêng.
theo đạo Hồi từ trước khi cả người Tây Ban Nha đến, nên họ không dễ dàng hòa nhập với nền Công giáo áp đảo của cả nước. Ngoài ra còn có các nhóm nhỏ khác, những người theo đạo Tin Lành hay là những bộ tộc bản địa vẫn giữ tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên hay là thần linh núi rừng. Sự khác biệt về sắc tộc và tôn giáo này dẫn đến mâu thuẫn khá căng thẳng, mà nổi bật nhất phải kể đến xung đột ở Mindanao. Người Moro ở đây cảm thấy họ bị chính quyền trung ương bỏ rơi, kiểu như là không được quan tâm phát triển kinh tế, không được tôn trọng văn hóa riêng. Thế là từ những năm 1970, những nhóm phiến quân Hồi giáo đã đứng lên đòi ly khai thành một quốc gia riêng. Xung đột này kéo dài hàng chục năm mà chẳng có bài toán nào giải được. Không chỉ có xung đột vũ trang, sự khác biệt về tôn giáo còn tạo ra định kiến. Ví dụ, người Công giáo ở miền Bắc có cái nhìn không thiện cảm với người Hồi giáo ở miền Nam, cho rằng những người Hồi giáo này chỉ gây rối hoặc là không chịu hòa nhập. Ngược lại, người Hồi giáo ở miền Nam, tức là người Moro, thì thấy mình bị kỳ thị, bị gạt ra ngoài lề nên họ càng khép kín hơn. Đã thế thì những cái chính trị gia đôi khi còn lợi dụng sự khác biệt này để mà tìm phiếu, kích động chia rẽ để lấy lòng một nhóm cử tri nào đó. Thành ra mâu thuẫn không bao giờ giải quyết được. Và trong bất kỳ một quốc gia nào thì sự phức tạp luôn được đẩy lên đến đỉnh điểm ở vũ đài chính trị. Chính trị Philippines thì phức tạp bậc nhất tại khu vực Đông Nam Á. Bạn đã nghe tên nhà Aquino hay là nhà Marcos hay chưa? Đây là hai dòng họ nổi tiếng tại đất nước Philippines. Nhà Marcos thì có ông Ferdinand Marcos làm tổng thống từ những năm 60 rồi bị lật đổ vào năm 86 vì tham nhũng và độc tài. Vậy mà mấy chục năm sau, con trai ông ấy, Bongbong Marcos lại đắc cử tổng thống vào năm 2022. Còn nhà Aquino thì có bà Corazon Aquino. Bà này chính là người đã đứng lên lật đổ nhà Marcos, lật đổ gia đình chị của người khác, rồi lại đến lượt con trai bà, Benigno Aquino, làm tổng thống từ năm 2010 đến năm 2016. Quyền lực cứ thế xoay vòng trong mấy dòng họ này. Còn ông Rodrigo Duterte, cựu tổng thống thì thuộc dòng họ Duterte, một gia đình có gốc rễ ở miền Nam Philippines. Cha của ông từng làm thống đốc của tỉnh Davao, một tỉnh miền Nam, còn mẹ của ông là một giáo viên và một nhà hoạt động cộng đồng. Dòng họ Duterte thì không phải là một trong những gia tộc chính trị lớn lâu đời kiểu như nhà Aquino hay nhà Marcos, nhưng dưới thời của ông thì họ cũng đã dần bám rễ. Ngay cả con gái ông bây giờ cũng đang làm phó tổng thống của Philippines. Đó là một câu chuyện rất điển hình, và không chỉ ở trên cao, xuống tận cấp địa phương cũng thế. Từ tỉnh, thành phố cho đến cái ghế thị trưởng của các thị trấn bé tí, chỗ nào cũng thấy người nhà nắm quyền. Có khi ông chồng làm thị trưởng, bà vợ làm nghị sĩ, thằng con trai làm hội đồng, còn cô em gái thì kiêm luôn một chức vụ gì đó. Một số thống kê đã chỉ ra rằng ước tính khoảng 70 cho đến 80% vị trí bầu cử ở Philippines đều rơi vào tay các gia tộc chính trị. Nhưng tại sao các gia tộc này lại cứ trường tồn và bám rễ ăn sâu đến như vậy, không bị dân chúng chán ngán rồi tìm người mới à? Đầu tiên phải nói là do truyền thống văn hóa của Philippines thì trọng lòng trung thành với gia đình và với cộng đồng. Thứ hai là tiền luôn đi đôi với quyền. Những gia tộc này thường giàu sụ, có đất đai, công ty, có cả mạng lưới hỗ trợ. Tiền nhiều giúp họ tranh cử, tặng quà nhân dân, thậm chí mua phiếu bầu, nên đối thủ mới khó mà chen chân vào nổi. Và thứ ba là chuyện giáo dục. Nhiều người dân vùng sâu vùng xa không có điều kiện học cao nên dễ bị ảnh hưởng bởi mối quan hệ thân quen hơn là những chính sách hay những ý tưởng mới mẻ. Hệ thống chính trị bị chi phối bởi gia tộc ở Philippines là một câu chuyện dài. Nó giống như một bàn cờ mà các dòng họ thay nhau làm vua, còn dân chúng nhiều lúc chỉ biết đứng xem. Muốn thay đổi chắc chắn cần rất nhiều thời gian. Và cuối cùng, với tất cả những sự phức tạp về mặt địa lý, những sự phức tạp về mặt sắc tộc, sự phức tạp về mặt chính trị như vậy, thì những người khổ nhất chính là những người dân Philippines. Phải nói khoảng cách giàu nghèo ở Philippines nó lớn một cách kinh khủng khiếp. Bên trên là những gia đình quyền lực, giàu sụ, nắm trong tay đất đai, công ty lớn và cả quyền chính trị nữa. Hãy tưởng tượng có những gia đình họ sở hữu cả một địa bàn giống như một tỉnh. Đất đai ở đó đều đứng tên họ hết, từ trung tâm thương mại cho đến những cảng biển. Còn dưới kia thì sao? Hàng triệu người dân vẫn sống trong nghèo đói, chen chúc trong những khu ổ chuột ở Manila. Ngày kiếm được vài đồng bạc thôi, nuôi cả nhà còn không đủ. Theo số liệu thì khoảng 20% dân số Philippines sống dưới mức nghèo khổ, tức là chưa nổi 2 đô để chi tiêu. Trong khi đó, 1% những người giàu nhất Philippines lại nắm tới gần 20% tổng tài sản quốc gia. Đúng là khoảng cách rất khủng khiếp. Mà sự phân hóa này không phải tự nhiên mà có. Nó bắt nguồn từ những vấn đề sâu xa. Đầu tiên là thời kỳ bị thực dân hóa. Tây Ban Nha đô hộ hơn 300 năm, rồi sau đó là Mỹ. Tây Ban Nha thì mang hệ thống phong kiến qua, mang đất đai cho những tay địa chủ. Còn dân nghèo thì làm tá điền, nai lưng ra cày mà chẳng có gì. Đến thời Mỹ thì cũng có cải cách tí chút, nhưng hệ thống bất bình đẳng thì vẫn còn ở đó. Thậm chí còn tạo điều kiện cho những gia đình giàu có, những gia tộc giàu có tiếp tục giàu thêm. Thành ra sau khi độc lập vào năm 1946, nền tảng xã hội Philippines đã lệch sẵn rồi.
Người giàu thì cứ giàu mãi, người nghèo thì khó mà ngóc đầu lên nổi. Rồi những hệ thống chính trị lại bị mấy gia tộc chi phối. Chuyện này thì đã nói ở phần trước. Những gia đình quyền lực không chỉ nắm chính quyền mà còn kiểm soát luôn cả kinh tế. Họ có tiền thì đổ vào kinh doanh, mua đất, làm dự án. Còn dân nghèo thì làm gì có vốn mà cạnh tranh. Đã thế nhiều chính sách kinh tế lại ưu ái cho người giàu hơn. Ví dụ như là giảm thuế cho công ty lớn, còn hỗ trợ cho người nghèo thì rất ít, đôi khi còn bị tham nhũng rút bớt. Thành ra người giàu thì cứ giàu thêm nhờ mối quan hệ với chính quyền, còn người nghèo Philippines thì cứ mãi khổ, rồi lại chẳng có cơ hội mà đổi đời. Hệ quả của sự phân hóa này là rất rõ ràng mà cũng rất cay đắng. Người nghèo không có tiền học hành, không có điều kiện đi học đại học hay là học nghề, nên cứ mãi làm mấy việc chân tay, lương 3 cọc 3 đồng. Trẻ con ở mấy khu ổ chuột, nhiều đứa phải đi bán hàng rong, nhặt rác thay vì được đi học. Trong khi đó, con cái nhà giàu thì học trường quốc tế, du học Mỹ, rồi về nước lại tiếp tục giữ những vị trí ngon lành. Những vòng luẩn quẩn này cứ thế tiếp diễn, kiểu như người nghèo sinh ra để nghèo mãi, còn người giàu cứ thế mà giàu thêm, và ở Philippines không ai thay đổi được. Mà nó không chỉ dừng ở chuyện kinh tế, sự phân hóa này còn làm xã hội bất ổn. Người nghèo khổ quá dễ sinh ra bất mãn, dẫn đến tội phạm tăng cao, từ trộm cắp, cướp giật cho đến buôn bán ma túy. Hẳn các bạn còn nhớ chiến dịch chống ma túy của ông Duterte, cựu tổng thống Philippines. Một phần cũng vì cái nghèo mà nhiều người dính vào ma túy rồi bị xử thẳng tay. Rồi dân nghèo còn dễ bị mấy chính trị gia lợi dụng, mua phiếu bầu bằng những gói quà nho nhỏ hay hứa hẹn đủ thứ mà làm xong thì quên sạch. Thành ra, những vấn đề cơ bản, những vấn đề cốt lõi ở Philippines thật khó để giải quyết. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành. Cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.